người! Tết đến rồi, cùng OK VIP hốt quà liền tay! Mọi người đã biết tin gì chưa? OK VIP đang diễn ra chương trình Xuân OK VIP trao lộc phát tặng giấy sang. Chương trình bắt đầu diễn ra từ ngày 12 đến ngày 31 tháng 1. Ai cũng được tham gia nha, bằng cách trở thành hội viên của OK VIP nhé. Với những bạn may mắn khi tham gia chương trình, còn có ngay cơ hội sở hữu xe ô tô đến từ 2 thương hiệu đẳng cấp là VinFast và Toyota, cùng với những sản phẩm công nghệ đỉnh cao đến từ nhà Apple. Chưa hết, khi tham gia, mọi người còn có thêm cơ hội trúng hàng ngàn giải thưởng tiền mặt với tổng giá trị lên đến 10 tỷ đồng. Tết này khó, có OK VIP lo. Mọi người đừng quên, phiên live sẽ được diễn ra từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 1 vào lúc 19 giờ đến 21 giờ hàng ngày nha. Đường link tham gia tôi để ở dưới comment này. Mọi người nhanh tay đăng ký để tham gia rước thưởng cùng tôi nhé. Chúc mọi người sẽ may mắn. Say bye!